Châu Á, đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Việt Nam có lần đầu tiên tham gia ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh dành cho nữ. Hành trình đến với World Cup của đội tuyển nữ Việt Nam trải qua rất nhiều khó khăn. Thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung vượt qua vòng loại Women ASEAN Cup sau khi đánh bại Tajikistan với tỷ số 7-0 và Maldives với tỷ số 16-0. Tại vòng chung kết, đội tuyển nữ Việt Nam đã thua Hàn Quốc và Nhật Bản với cùng tỷ số 0-3, hòa Myanmar với tỷ số 2-2 để vào tứ kết. Tại tứ kết, thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung để thua Trung Quốc với tỷ số 3-1. Đội tuyển Việt Nam giành tấm vé đến với vòng chung kết World Cup lịch sử với 2 trận thắng tại vòng play-off trước Thái Lan 2-0 và Đài Loan 2-1. Đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Philippines có lần đầu tiên tham dự World Cup. Họ đã làm nên lịch sử khi đánh bại Đài Loan 4-3 trên chấm luân lưu, sau khi hòa 1-1 sau 120 phút thi đấu ở tứ kết giải bóng đá nữ châu Á 2022, qua đó giành quyền vào bán kết và đoạt vé dự World Cup 2023. Châu Âu, đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Bồ Đào Nha có vé dự World Cup nữ 2023 lần đầu tiên sau khi đánh bại Cameroon 2-1 ở trận chung kết play-off liên lục địa bảng A. Đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Cộng hòa Ireland vượt qua vòng loại khu vực châu Âu để có vé tham dự World Cup lần đầu tiên. Ở vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Âu, Cộng hòa Ireland ghi dấu ấn với thành tích 5 thắng, 2 hòa và 1 thua. Việc xếp nhì bảng đấu có sự hiện diện của Thụy Điển buộc đội tuyển này bước vào trận play-off quyết định với Scotland. Bàn thắng duy nhất của Amber Barrett đủ giúp Cộng hòa Ireland lần đầu giành quyền dự một kỳ World Cup nữ. Châu Mỹ, đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Panama giành tấm vé cuối cùng dự World Cup nữ 2023 sau khi đánh bại Paraguay 1-0 ở trận chung kết play-off liên lục địa bảng C. Lynette Valderrama là người ghi bàn duy nhất, giúp đại diện CONCACAF giành chiến thắng tối thiểu. Lần đầu tiên trong lịch sử, đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Haiti giành vé dự World Cup nữ 2023 sau khi đánh bại Chile 2-1 ở trận chung kết play-off liên lục địa bảng B. Châu Phi, trong khi tuyển nam gây bất ngờ lớn với vị trí thứ 4 tại World Cup 2022, đội nữ Morocco cũng ghi dấu ấn với tấm vé dự Cúp Thế giới nữ 2023. Họ thi đấu thành công tại Cúp bóng đá nữ châu Phi 2022 với vị trí Á quân sau khi thua tuyển nữ Nam Phi 1-2 ở chung kết. Kết quả này giúp họ có vé trực tiếp đến với ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh của nữ năm 2023. Tương tự Morocco, tuyển Zambia đạt thành tích cao nhất từ trước tới nay trong lịch sử tham dự Cúp bóng đá nữ châu Phi với vị trí thứ 3 chung cuộc, đồng thời có vé trực tiếp tới World Cup nữ 2023.